Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh ra đến mảnh đất mới của Ali như mọi khi, một cảnh tượng bất thường lập tức khiến anh phải dừng lại. Cánh cửa của chiếc xe bán tải Ali đang sử dụng đã bị hư hỏng nặng. Chiếc gương bên ngoài cũng không còn nguyên vẹn. Với một người vừa phải bán chiếc xe của chính mình để lấy tiền xây nhà, đây chắc chắn không phải một sự cố nhỏ. Bởi chiếc xe bán tải hiện tại là xe Ali mượn của bạn. Và chỉ một tai nạn cũng có thể khiến anh phải gánh thêm một khoản tiền mà mình chưa hề chuẩn bị. Bà Hilda vừa nhìn thấy đã lo lắng hỏi: chuyện gì đã xảy ra? Ali cố giữ giọng bình tĩnh: hôm qua cháu gặp tai nạn. Cửa xe bị hư hỏng rồi. Nhưng bà đừng lo. Hôm nay cháu sẽ mang đi sửa. Bà Hilda không quan tâm trước tiên đến số tiền sửa xe. Điều bà muốn biết là Ali có bị thương hay không. Bà hỏi ngay: cháu có sao không? Ali đáp: cháu không sao. Bà đừng lo lắng. Đúng lúc ấy, mẹ Ali cũng bước ra. Vừa nhìn cánh cửa xe, bà lập tức hỏi con trai chuyện gì đã xảy ra. Theo lời Ali, ngày hôm trước, khi anh đang trên đường đi lấy thép cho công trình, một người điều khiển xe máy đã va mạnh vào phía cửa xe. Ali nói rằng người này không có giấy phép lái xe. Cú va chạm khiến cánh cửa bị móp và chiếc gương bị hư hỏng. Ali đã phải mua một chiếc gương khác để thay thế. Anh cũng chủ động nói chuyện với chủ chiếc xe bán tải. May mắn là theo đánh giá ban đầu của Ali, sự cố không gây ra hậu quả nghiêm trọng về người. Phần hư hại tập trung ở cánh cửa và chiếc gương. Chiếc xe hiện đang chờ được sửa. Nhưng dù Ali cố nói nhẹ đi, ai cũng hiểu đây lại là một khoản chi phí mới. Mẹ Ali nhìn con trai rồi cầu nguyện: cầu mong Chúa phù hộ cho con. Chỉ cần con được bình an là được. Bà Hilda thở dài. Lái xe trong thành phố thật sự rất khó. Rồi bà nhớ đến nơi ở cũ. Theo bà, cuộc sống trước đây tuy thiếu thốn nhưng ít nhất việc đi lại và sinh hoạt còn quen thuộc hơn. Còn ở mảnh đất mới này, ngày nào cũng có một vấn đề khác xuất hiện. Ali không muốn mẹ và bà Hilda tiếp tục lo lắng. Anh nói: mọi người vào trong đi, đừng buồn, chúng ta chỉ bị thiệt hại về tiền bạc thôi. Một câu nói nghe có vẻ đơn giản. Nhưng với hoàn cảnh của Ali lúc này, tiền bạc lại chính là thứ anh thiếu nhất. Thế nhưng công nhân vẫn đang chờ. Ali lập tức hỏi: các công nhân đã ăn sáng chưa? Mẹ anh đáp: rồi. Nghe vậy, Ali mới tạm yên tâm. Một lúc sau, bà Hilda bước ra ngoài dọn dẹp. Rác và vật liệu thừa nằm rải rác quanh khu đất. Ali thấy bà đang làm liền hỏi: bà đang làm gì vậy? Bà Hilda đáp: bà đi đổ rác. Rồi bà nhìn con đường gần đó và phàn nàn rằng nơi này tuy nằm khá gần thành phố, nhưng việc thu gom rác vẫn không ổn định. Không có người đến dọn thường xuyên. Nếu gia đình không tự thu gom, rác sẽ tiếp tục chất lại quanh khu sinh hoạt. Ali hiểu điều đó, nhưng anh đang cần người hỗ trợ cho phần thi công. Anh hỏi: bà có thể giúp cháu một tay không? Rồi lại nói: cháu phải đi làm vữa. Ali nhanh chóng bước ra khu vực công nhân đang làm phần nền. Anh hỏi một người thợ: hôm nay có hoàn thành phần cốt thép không? Người thợ đáp: có. Ali nói rằng xi măng đã được mua. Nhưng người thợ kiểm tra rồi báo: xi măng đủ rồi. Bây giờ chúng ta cần cát. Ali lập tức trả lời: tôi đã gọi tài xế. Hôm nay anh ấy sẽ mang cát đến. Chỉ một đoạn đối thoại ngắn đã cho thấy Ali phải nhớ bao nhiêu việc cùng lúc. Bà Hilda bước tới hỏi có cần mang thêm xi măng hay không. Ali đáp: vâng, chúng ta còn cần dây nữa. Nhưng khi thấy bà tiếp tục định lao vào công việc nặng, Ali lại nói: bà ơi, bà vào chuẩn bị bữa trưa đi. Bà Hilda đáp: bà đang rảnh. Bà giúp cháu ngay bây giờ. Ali cảm ơn bà, rồi hỏi mẹ mình có đang ở trong phòng hay không. Bà Hilda nói mẹ Ali đang ở đó và bà sẽ vào nấu cơm. Nhưng trước khi bà rời đi, Ali bất ngờ nhắc đến một người sắp xuất hiện. Luật sư sắp đến. Bà Hilda lập tức dừng lại. Bà hỏi: tại sao?
Ali không né tránh. Để làm thủ tục ly hôn. Chỉ một câu nói. Nhưng bầu không khí quanh công trình dường như lập tức thay đổi. Trước đó, Ali đã nhiều lần nói muốn ly hôn với Parisa. Nhưng hôm nay, việc một luật sư có thể đến tận mảnh đất khiến ý định ấy trở nên thật hơn rất nhiều. Bà Hilda không biết phải nói gì ngay lúc đó. Bà chỉ nhắc Ali cẩn thận rồi quay vào lều chuẩn bị bữa trưa. Bên trong, mẹ Ali cũng đang phụ giúp. Hai người vừa sắp xếp đồ đạc vừa nói về những việc còn thiếu. Mẹ Ali nhắc đến một chiếc giá phơi quần áo bằng sắt nhưng cho rằng nó không phù hợp với không gian hiện tại. Giữa câu chuyện ấy, bà Hilda chậm rãi nói: Tamina, tôi xin lỗi. Nhưng Ali muốn thuê luật sư để ly hôn với Parisa. Mẹ Ali gần như lập tức phản đối. Bà nói: tôi phải nói chuyện với Ali. Không cần thiết phải gọi luật sư. Rồi bà bỏ dở việc trong bếp và bước thẳng ra chỗ con trai. Ali vừa nhìn thấy mẹ đã hỏi: mẹ đi đâu vậy? Mẹ anh không trả lời vòng vo. Bà hỏi thẳng: tại sao luật sư lại đến? Ali lúc này cũng không còn muốn giấu sự mệt mỏi. Anh nói: con không còn kiên nhẫn nữa. Lúc nào con cũng bị cuốn vào những chuyện của Parisa. Con không thể tiến về phía trước. Con đã đợi Mohammed Riza mấy ngày, nhưng ông ấy không liên lạc với con. Với Ali, sự im lặng của Mohammed Riza khiến anh cảm thấy không còn ai từ phía gia đình Parisa thật sự muốn đứng ra giải quyết. Nhưng mẹ Ali lại nhìn câu chuyện theo một hướng khác. Bà nói nếu việc này bị đẩy ra tòa, hai gia đình tiếp tục đối đầu, mọi thứ sẽ càng khó cứu vãn. Bà nhắc con trai điều quan trọng nhất: Parisa đang mang thai. Con phải hiểu điều đó. Rồi bà nói rất cứng rắn: luật sư không nên đến đây. Con phải tự giải quyết cuộc sống của mình trước. Ali im lặng một lúc rồi chỉ đáp: được rồi. Nhưng sự đồng ý ấy không có nghĩa Ali đã thay đổi quyết định. Nó chỉ có nghĩa anh tạm thời lùi lại vì mẹ. Một lúc sau, Ali lại gọi bà Hilda: bà ơi, bữa trưa đã sẵn sàng chưa? Rồi gần như ngay lập tức, anh lại nhờ: bà lấy giúp cháu một viên gạch được không? Trời nóng quá. Cháu cần thêm một viên gạch. Trà đã pha chưa? Bà Hilda đáp: chưa, nhưng nước đang sôi. Ở nơi này, một cuộc nói chuyện về ly hôn có thể bị ngắt giữa chừng chỉ vì thiếu một viên gạch. Một lời cảnh báo của mẹ có thể lập tức nhường chỗ cho chuyện trà, thức ăn và công nhân. Đó chính là cuộc sống hiện tại của Ali. Không vấn đề nào được giải quyết trọn vẹn. Mọi thứ chỉ tạm dừng để nhường chỗ cho một vấn đề khác cấp bách hơn. Sau khi giúp Ali thêm một lúc, bà Hilda nói mình phải vào nghỉ. Ali đáp: vâng, bà nghỉ đi. Khi chỉ còn nhiếp ảnh gia đứng gần đó, Ali mới nói thật suy nghĩ của mình: tôi phải ly hôn với Parisa. Tôi không còn lựa chọn nào khác. Nhưng chỉ một lát sau, khi bà Hilda quay lại, Ali lại nói: cháu chưa gọi luật sư. Bà Hilda hiểu ngay nguyên nhân. Vì mẹ cháu đúng không? Rồi bà khuyên: hãy cố chịu đựng Parisa thêm một chút. Ali lắc đầu: cháu không chịu nổi nữa. Bà Hilda chỉ có thể nhắc: đừng làm việc đến kiệt sức. Ali đáp: cảm ơn bà. Đúng lúc đó, Askan cũng bước tới. Anh thấy bà Hilda vẫn đang phụ việc liền bảo bà vào nghỉ để mình hỗ trợ Ali. Không lâu sau, chiếc xe chở cát cuối cùng cũng xuất hiện. Ali lập tức chạy ra chỉ vị trí. Nội dung audio được sản xuất bởi vb.vn. Đổ ở phía này. Đừng chắn lối đi. Đống cát được hạ xuống. Ít nhất một vấn đề của công trình đã tạm thời được giải quyết.
Nhưng khi Ali quay vào lều, anh lại nhận thêm tin về nhóm thợ. Bà Hilda nói, họ đã ăn trưa rồi. Bây giờ họ tạm nghỉ. Ali đáp, ngày mai họ sẽ quay lại. Rồi anh nhìn các khoản đang chờ thanh toán và thở dài. Có quá nhiều chi phí. Nếu cứ tiếp tục thế này, con sẽ mắc nợ mất. Ali còn hy vọng có thể nhận một khoản vay dành cho người đã kết hôn. Theo tính toán của anh, nếu vay được khoản tiền đó, gia đình có thể dùng để sửa nhà. Nhưng điều nghịch lý là, chính lúc Ali nghĩ đến một khoản vay liên quan đến hôn nhân, anh lại đang muốn chấm dứt cuộc hôn nhân của mình. Ali quay sang mẹ. Mẹ ơi, con phải gọi luật sư. Lần này, phản ứng của mẹ anh còn mạnh hơn trước. Bà nói, không, nếu con làm vậy, mẹ sẽ cắt đứt liên lạc với con. Mẹ chỉ muốn con có một tương lai tốt đẹp. Ali nhìn mẹ rồi đáp, con không gọi luật sư là vì mẹ. Mẹ anh nói gia đình đang có nhiều người không muốn họ được yên ổn. Bà sợ nếu Ali nóng giận và đưa mọi chuyện đi quá xa, những mâu thuẫn khác cũng sẽ bị kéo vào. Ali nhìn đôi tay đã cháy nắng rồi nói, tay con bị nắng làm bỏng hết rồi. Mẹ Ali lo cho con trai. Bà nói, con là đàn ông. Con phải làm việc chăm chỉ. Nhưng cơ thể con cũng không khỏe. Đừng làm quá sức. Ali thở dài. Mấy ngày nay con đã làm rất nhiều. Nhưng con không còn lựa chọn nào khác. Bà Hilda lại nhớ đến những bông hoa đang héo. Bà nói, hoa đang khát nước. Bà phải đi tưới. Còn Ali vẫn đứng giữa những con số. Anh chưa thanh toán tiền cát. Tiền cốt thép phải trả bằng séc. Trên tờ séc phải ghi chính xác số tiền. Người bán cũng phải đồng ý nhận. Ali nói, cháu không còn cách nào khác. Cháu phải nói chuyện để họ nhận séc. Sau đó, Ali bước sang khu nhà vệ sinh để kiểm tra một cánh cửa khác. Đây không phải cửa xe vừa bị tai nạn, mà là cánh cửa đang được lắp cho khu vệ sinh. Ali nhìn vật liệu rồi nói, cánh cửa này không đủ bền. Rồi anh gọi, bà ơi, lấy tua vít giúp cháu. Một lúc sau, Ali nói Askan đang cần lấy chìa khóa và anh phải sang nói chuyện. Bà Hilda mang nước ra rồi nhắc, uống nước đi. Khi mọi người quay lại lều, mẹ Ali bất ngờ đưa ra một quyết định. Hôm nay chúng ta phải đến nhà Mohammed Riza. Ali vừa bước vào đã nói mình phải vào thành phố mua kính mới. Nhưng mẹ anh lặp lại, chúng ta phải đến nhà Mohammed Riza. Ali từ chối, con không đi đâu cả. Mẹ anh nói, con phải làm hòa với Parisa. Ali đáp ngay, không, con phải ly hôn với Parisa. Mẹ Ali vẫn không bỏ cuộc. Vợ con phải trở về nhà. Đúng lúc ấy, Askan bước vào. Anh nói, Ali, chúng ta cùng đến nhà Mohammed Riza. Ali lắc đầu. Tôi không thể chịu đựng Parisa nữa. Cô ấy đã thiếu tôn trọng mẹ tôi. Askan đề nghị lần này mình sẽ đi cùng. Nếu cuộc nói chuyện lại trở nên căng thẳng, anh sẽ có mặt để chứng kiến toàn bộ sự việc. Mẹ Ali cũng tiếp tục khuyên, vì mẹ, vì đứa bé. Lần này con hãy đi cùng mọi người. Bà Hilda còn nhắc rằng ở mảnh đất này, bà đang rất cần Parisa trở lại giúp việc. Ali im lặng khá lâu. Cuối cùng anh nói, được rồi, lần này chúng ta sẽ đi. Nhưng nếu lại xảy ra chuyện, con sẽ ly hôn. Mẹ Ali lập tức bảo con trai thay quần áo. Một lúc sau, Ali, mẹ anh, bà Hilda và Askan cùng rời mảnh đất. Trên đường đi, Ali nhắc đến điều Parisa từng mong muốn. Anh nói Parisa muốn có một cuộc sống tốt hơn ở thành phố. Nhưng kể từ khi họ cố thay đổi cuộc sống, mọi chuyện lại ngày càng tồi tệ. Askan chỉ nhắc, đừng cãi nhau. Trời nóng lắm. Thế nhưng ngay khi mọi người đến trước nhà Parisa, cuộc tranh cãi đã gần như bắt đầu. Parisa vừa nhìn thấy Ali đã nói, anh không nên vào đây. Ali lập tức khó chịu.
Anh nói mọi người không nên đến. Mẹ Ali cố giữ phép lịch sự. Chúng tôi chỉ vào nếu được cho phép. Askan đứng giữa hai bên, liên tục nhắc, bình tĩnh, đừng cãi nhau. Rồi anh mời bà Hilda bước vào. Từ bên trong, Mohammed Riza lên tiếng, mời mọi người vào. Khi tất cả đã ngồi xuống, Ali không vòng vo. Anh hỏi, tại sao con gái anh lại cư xử như vậy? Mohammed Riza đáp, trước đây con gái tôi rất ngoan. Ali tiếp tục, vậy tại sao Parisa lại ở đây suốt những ngày qua? Askan phải nhắc, Ali, ngồi xuống. Bình tĩnh nói chuyện. Nhưng Ali cho rằng Sefide mới là người cần giải thích. Theo Ali, bà đã can thiệp quá sâu vào cuộc sống của hai vợ chồng và còn tìm người hỗ trợ Parisa về mặt pháp lý. Mohammed Riza nói rằng Sefide đã hứa sẽ không tiếp tục can thiệp. Nhưng phía mẹ Parisa lập tức nhắc đến của hồi môn. Bà nói, Ali phải giải quyết quyền lợi của Parisa. Parisa cũng nói, Ali phải trả của hồi môn cho tôi. Ali lúc ấy tuyên bố mình đã chuẩn bị thủ tục ly hôn và đã tìm luật sư. Đó là lời Ali nói trong lúc cuộc đối thoại đang rất căng thẳng. Nhưng Parisa lại đưa ra một câu trả lời đầy mâu thuẫn. Tôi sẽ không ly hôn. Tôi chỉ muốn lấy của hồi môn của mình. Ali lập tức nhắc đến những gì mình đã hy sinh. Tôi đã bán xe để xây nhà. Vậy mà bây giờ cô lại muốn mọi chuyện kết thúc như thế này sao? Không ai chịu nhường. Mohammed Riza cố giành lại quyền kiểm soát cuộc nói chuyện. Ông yêu cầu Sefide không can thiệp thêm. Rồi ông nhìn con gái và nói, con đã kết hôn để xây dựng gia đình. Đứng dậy, đi về với chồng con. Mẹ Parisa phản đối. Bà cho rằng Parisa đã tự đưa ra lựa chọn phù hợp cho mình. Nhưng Mohammed Riza lần này rất cứng rắn. Ông cảnh báo nếu Parisa tiếp tục bỏ về nhà và gây ra những cuộc đối đầu như thế, cánh cửa nhà bố mẹ cũng có thể không còn mở cho cô. Theo ông, Parisa phải rõ ràng việc quay lại giải quyết cuộc sống vợ chồng. Askan nói, đứng dậy đi. Chúng ta phải về. Mẹ Ali cũng khuyên hai người làm hòa. Nhưng Parisa vẫn phản ứng. Buông tay tôi ra. Ali không được chạm vào tôi. Mẹ Parisa khẳng định con gái mình sẽ không đi đâu. Mohammed Riza lập tức yêu cầu bà không xen vào. Ali nói anh đến đây chỉ vì mẹ mình. Anh vẫn giữ im lặng ở một số thời điểm vì Parisa đang mang thai. Nhưng Parisa tiếp tục yêu cầu Ali rời khỏi nhà. Cô nói mình đang không khỏe và cho rằng Ali đối xử tệ với mình. Ali đáp rằng nếu Parisa thật sự muốn sống cùng anh mà không tiếp tục gây chuyện, cô có thể quay về. Còn nếu mọi việc lại lặp lại, anh sẽ tiếp tục thủ tục ly hôn. Cuộc nói chuyện kéo dài trong tiếng tranh cãi của nhiều người. Mẹ Parisa nói, Ali sẽ giết vợ hắn. Parisa đang cảm thấy không khỏe. Askan phải giữ Ali lại. Mẹ Ali liên tục nhắc con trai bình tĩnh. Và cuối cùng, Parisa vẫn rời nhà bố mẹ để quay về mảnh đất cùng Ali và mọi người. Nhưng việc cô trở về không đồng nghĩa hai người đã hòa giải. Bởi ngay khi vừa đến nơi, những mâu thuẫn cũ lập tức xuất hiện trở lại. Ali nói, cô phải giữ lời. Theo suy nghĩ của anh, Sefide và Serzad vẫn đang khiến vấn đề của gia đình trở nên phức tạp hơn. Askan nhìn xung quanh rồi nhắc rằng hàng xóm đã bắt đầu tụ tập vì nghe thấy tiếng tranh cãi. Ali lập tức bảo Parisa giữ im lặng. Nhưng cô đáp, chuyện này không liên quan đến anh. Mẹ Ali cố gắng làm dịu. Được rồi, mọi người nghỉ một chút đi. Ali vẫn nói Parisa chỉ khiến anh có thêm rắc rối. Parisa đáp, tôi ở đây vì đứa trẻ. Rồi cô lại yêu cầu giấy tờ đất phải đứng tên mình. Ali lập tức nghi ngờ cô muốn bán đất và vàng. Đó là suy đoán của Ali trong lúc hai người không còn tin tưởng nhau. Askan cố kéo cuộc nói chuyện về thực tế. Giấy tờ có ý nghĩa gì nếu tất cả vẫn sống trong cùng căn nhà? Parisa, hãy giúp bà Hilda làm việc đi. Mẹ Ali cũng nói từ giờ Parisa nên thông cảm và phụ giúp chồng. Nhưng Ali vẫn không quên việc cô từng rời bỏ mảnh đất. Parisa phản bác rằng Ali có trách nhiệm phải xây dựng một nơi ở cho gia đình. Ali nghe vậy càng mệt mỏi. Anh nói, hãy tính tất cả chi phí đi. Tiền đám cưới, tiền đất, tiền xây dựng. Tất cả đều là những khoản rất lớn. Tôi thật sự không hiểu nổi nữa. Mẹ Ali yêu cầu hai người chấm dứt tranh cãi. Askan cũng nói họ nên im lặng vì bà Hilda đã quá mệt.
Bà Hilda không trách ai. Bà chỉ mang nước đến rồi nói, uống nước đi. Ali nhìn bà rồi nói, bà Hilda và tôi đã làm việc rất vất vả. Sau đó anh quay sang Parisa. Nếu cô chỉ muốn tiếp tục gây rắc rối, tốt hơn hết cô nên đi. Parisa chỉ đáp, nói nhỏ thôi. Askan cố chuyển câu chuyện sang công trình. Anh hỏi, ngày mai công nhân có đến không? Ali đáp, có, tôi còn phải mua thêm cát. Chỉ một câu hỏi về công nhân đã tạm thời cắt đứt cuộc tranh cãi. Nhưng chưa ai biết sự yên tĩnh ấy kéo dài được bao lâu. Một lúc sau, Ali đứng dậy. Anh nói mình phải vào thành phố sửa cánh cửa xe bị tai nạn. Parisa cũng nói cô phải đi. Askan nhìn hai người rồi thở dài. Hai người lại bắt đầu cãi nhau rồi. Parisa giải thích rằng cô có lịch khám bác sĩ. Vì đang mang thai, việc khám đúng hẹn là điều không nên trì hoãn. Ali hỏi bà Hilda có đi cùng hay không. Bà ban đầu từ chối. Ali còn phải ghé xưởng hàn để hỏi về cánh cửa xe. Anh nói, chúng ta phải đến chỗ thợ hàn. Cửa xe vẫn chưa xong. Cuối cùng, Ali lại lên đường. Bà Hilda đi cùng một đoạn để hỗ trợ. Parisa cũng có mặt vì cô cần đến chỗ khám bác sĩ. Trên đường, Ali nói, tôi phải sửa xe. Sau đó còn phải mang xe đi mua đồ. Ngày mai công nhân đến. Chúng ta vẫn thiếu rất nhiều dụng cụ và thực phẩm để chuẩn bị bữa trưa cho họ. Ngay cả khi Parisa vừa quay về, Ali vẫn chưa có một phút để nói chuyện bình tĩnh với vợ. Việc sửa xe, sửa cửa sân và mua đồ đã tiếp tục kéo anh đi. Một lúc sau, Ali đến xưởng sắt. Anh bước vào chào người thợ rồi nói, chúng tôi đã chờ cánh cửa này rất lâu. Anh làm chậm quá. Người thợ giải thích rằng mình không có nhiều thời gian. Ali đưa hóa đơn liên quan đến công việc rồi gọi điện cho chủ xưởng. Anh nói cánh cửa hiện tại có hướng mở về phía nhà hàng xóm. Điều đó không phù hợp vì sân nhà Ali khá nhỏ. Sau khi trao đổi, Ali yêu cầu thiết kế lại thành cửa trượt. Người thợ cho biết cần khoảng 2 ngày để hoàn thành. Ali chỉ có thể nói, chúng tôi sẽ chờ cuộc gọi của anh. Rời xưởng sắt, Ali tiếp tục đến nơi sửa chiếc xe bán tải. Anh bảo Parisa ngồi chờ trên xe. Nhưng cô từ chối, không cần. Ali nhắc rằng suốt thời gian ở nhà bố mẹ, Parisa vẫn chưa được đưa đi khám như kế hoạch. Parisa đáp, hôm nay tôi có hẹn với bác sĩ. Ali nhìn cô rồi nói, hãy chăm sóc con của chúng ta. Parisa bắt đầu mất kiên nhẫn. Cô hỏi, chúng ta còn phải ở đây bao lâu? Ali đáp rằng trước tiên phải sửa cánh cửa xe. Sau đó anh còn cần mua thêm khoảng 200 khối vật liệu cho công trình. Parisa lạnh lùng nói, chuyện đó không liên quan đến tôi. Ali không tranh cãi thêm. Anh bước vào trong nói chuyện với thợ sửa xe. Một lúc sau, Ali quay ra và báo, xe vẫn chưa xong. Phải chờ thêm khoảng 1 tiếng. Bây giờ xe cũng không tiện để đi mua đồ. Bà Hilda chỉ nói, không sao, rồi bà quay sang Parisa. Hãy tự chăm sóc bản thân nhé. Ali lại gọi, Parisa, lại đây ngồi phía trước đi. Nhưng Parisa vẫn từ chối. Cô nhắc rằng họ còn chưa đến bệnh viện. Ali nói, đợi tôi sửa xong cánh cửa. Sau đó tôi sẽ đưa cô đi khám. Và ngày hôm nay tạm dừng ở đó. Nhưng chưa ai biết đó là sự hòa giải thật sự hay chỉ là khoảng lặng trước một cuộc tranh cãi khác. Ali đã tạm thời không gọi luật sư vì lời cầu xin của mẹ. Parisa đã trở về theo yêu cầu của bố. Nhưng vàng, của hồi môn, giấy tờ đất và những tổn thương giữa hai người vẫn chưa được giải quyết. Căn nhà đang được dựng lên từng chút một.
Thế nhưng niềm tin giữa Ali và Parisa lại giống như những cánh cửa trong ngày hôm nay, dường như cũng đang mắc kẹt ở giữa. Liệu việc Parisa trở về có giúp hai người bình tĩnh hơn? Hay ngày mai, mâu thuẫn giữa họ sẽ một lần nữa bùng lên ngay giữa công trình còn dang dở? Có lẽ câu trả lời chỉ xuất hiện trong những ngày tiếp theo. Nhưng ít nhất hôm nay, sau tai nạn, sau những lời nói về luật sư và sau cuộc đối đầu tại nhà Mohammed Riza, Ali và Parisa vẫn đang cùng đứng ở một nơi. Dù khoảng cách giữa họ có lẽ vẫn còn xa hơn rất nhiều so với quãng đường từ mảnh đất mới đến thành phố.